Một ngày thật đáng nhớ, là ngày được bên em, ngày được nắm đôi bàn tay nhỏ bé tin vào lễ đường. Từ ngày mai cả hai sẽ trở thành một mà thôi. Ôi hạnh phúc như vô bờ. Mình chịu khó nhường nhau một chút, đong đầy thêm từng phút, xót vào tai lời yêu như vị ngọt nắng mai. Ngày hôm qua sẽ chẳng xong hôm nay, yêu em hơn mỗi ngày, dẫu trên đầu nhiều tóc mây. Hành trình mình yêu nhau rất là đặc biệt đối với hai con. Hôm nay ba trao Diệp Linh cho con. Ba trao con một con người, một sự nghiệp và một trái tim biết yêu thương. Trong cuộc sống còn rất dài, chắc chắn có những điều khó khăn phía trước. Nhưng trong hoàn cảnh nào, ba cũng mong rằng các con luôn thương yêu nhau. Ba mong rằng hạnh phúc lúc nào cũng mỉm cười với các con của ba. Và chúc phúc cho hai con.
Cho cô dâu sẽ luôn luôn hạnh phúc, luôn luôn gặp nhiều điều may mắn và có một gia đình luôn luôn hạnh phúc mãi về sau này. Chào em gái bro của chị, chị là chị săn của em đây. Vậy là em gái mình đã tìm được hạnh phúc của mình rồi. Chị rất là hạnh phúc cho em. Mấy ngày nào mà chị em mình vẫn còn đồng hành, support cùng nhau trong công việc khi mà cả hai cũng có rất nhiều những khó khăn, nhưng mà chị em mình luôn luôn yêu thương, đùm bọc lẫn nhau, che chở cho nhau. Chị luôn biết ơn em vì đã luôn bên cạnh chị, yêu thương chị. Và chị cũng chúc em hạnh phúc và luôn vui vẻ. Dù cho sau này có những điều gì khó khăn thì chị vẫn luôn ở đây ủng hộ em, bên cạnh em và yêu thương em. Chúc em gái của chị săn luôn hạnh phúc nhé. Bye bye. Chúc mừng hạnh phúc. Các chú, các cô gì, anh chị em cùng toàn thể quý vị khách quý, được sự đồng ý của hai cháu và chính quyền địa phương, hôm nay hai gia đình chúng tôi tổ chức buổi lễ hành hương cho hai con chúng tôi là Nô Ma Thái Hùng và Nguyễn Thị Linh. Thay mặt gia đình Nghệ An, tôi xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới tất cả toàn thể quý vị đã có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay để chúc mừng hạnh phúc cho hai con chúng tôi. Nhân dịp đầu xuân năm mới, tôi xin kính chúc toàn thể quý vị một năm mới nhiều sức khỏe, gia đình hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Xin chân thành cảm ơn. Now everything was perfect. I knew this love.
love you.